Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái chuỗi video hướng dẫn tự học lập trình Arduino cơ bản nha, cho mọi người. Thì đứng trên phương diện mình cũng là một người tự học về cái Arduino này, nên mình cũng muốn chia sẻ cho các bạn. Một phần là cũng muốn giữ lại cái tài liệu để sau này ví dụ mình có quên hay gì nữa thì mình cũng có thể coi lại ha. Thì có rất nhiều cái ngôn ngữ để mình lập trình cái vi xử lý. Thì trong đó cái ngôn ngữ lập trình Arduino thì nó dễ bắt hơn, rất dễ cho mọi người tiếp cận. Thì bạn nào mà thích vọc vạch, có kiến thức về điện tử, rồi giờ muốn vọc vạch để tự làm cho mình những cái vi xử lý, điều khiển được một cái món gì đó, hoặc là làm cái internet of things ha, với IoT ấy, thì cái bài đầu tiên này mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cái Arduino Uno ha. Thì như trên cái hình này là cái mạch Arduino Uno. Thì cái mạch này nó sẽ có một cái cổng USB để mình cắm cái cáp vô để mình lập trình, mình tải cái ngôn ngữ lập trình của mình lên. Đây là cái cổng cấp nguồn. Thì khuyến nghị cấp nguồn là từ 7 tới 12V DC ha. Ở đây là cái nút reset, là đại khái là mình bấm vô cái là nó sẽ khởi động lại, reboot á. Rồi ở đây mình sẽ có một hàng nhiều chân, bên đây cũng có một hàng nhiều chân. Thì đây là những cái chân ra, để khi mình lập trình mình sẽ điều khiển những cái chân này cho một cái hành động nào đó, ví dụ tắt mở một cái đèn led, hay là điều khiển một cái relay để cấp tải cho một cái động cơ gì đó ha. Thì cơ bản thì nó có những cái chân này. Chân đầu tiên là cái chân về điện áp tham chiếu vào ra, mình cũng không cần quan tâm. Cái chân này là cái chân để reset lại Arduino. Thì thay vì mình phải bấm cái nút này thì mình có thể lập trình để kéo cái chân này xuống mát, thì cái Arduino này nó sẽ tự động nó reboot lại ha. Chân này và chân này là hai chân cấp nguồn ra 3.3V và 5V. Hai chân này là hai chân nối đất. Chân này là chân V-in, là cấp nguồn vô. Thì khuyến nghị cấp vô là từ 7 tới 12V ha. Rồi ở đây mình có một vài cái chân nó ghi ký hiệu là A0 cho tới A5 ha. Đó là những cái chân nhận tín hiệu đầu vào nha. Các bạn nhớ kỹ là nhận vô thôi chứ không có xuất ra. Những tín hiệu đầu vào dạng tuần tự A-lock. Đấy. Rồi. Còn những cái chân này thì nó gọi chân digital ha. Chân digital thì có thể xuất ra và nhận vô, nhưng mà là nó chỉ ở hai cái mức là high và low, nghĩa là mức cao và mức thấp, chứ nó không có dạng tuần tự được. Nó là dạng xung vuông. Thì mức 2 là có thể hiểu là 5V, và mức low có thể hiểu là 0V. Đó. Ở đây mình sẽ thấy là có những cái cổng mà nó có dấu ngã. Đó. Là những cái cổng đó mình có thể xuất ra được, mình có thể điều chỉnh được cái điện áp xuất ra. Ví dụ maximum là 5V thì ví dụ mình có thể điều chỉnh là mình xuất ra còn lại 3V thôi, hoặc là 4V gì đó. Còn những cái chân mà không có dấu ngã thì nó chỉ có hai mức là 5V hoặc là 0V khi xuất ra thôi. Bởi vì bạn thấy những cái chân mà có dấu ngã thì nó ghi kèm là xung nè, xung nè. Còn đây những cái đèn led báo hiệu thôi. Ví dụ bật nguồn lên thì có đèn led này lên thì nghĩ là cái Arduino đang hoạt động. Rồi cái đèn led, hai đèn led này là hai đèn led trao nhận dữ liệu ha, transfer and receive ha. Còn đèn led này là đèn led kiểu như mình nó nhúng sẵn một cái đèn cho mình để mình có thể test những cái chân này, có cái chân này, những cái chân này còn hoạt động tốt hay không. Rồi để mình nhấn mạnh một vài điểm lưu ý là những cái cổng iLock này nè, nó sẽ nhận cái điện áp vào. Thì cái điện áp vào không được quá 5V. Nếu mà quá 5V thì nó sẽ làm hỏng cái mạch này ha. Thì tại sao mình cần những cái cổng này? Mình nói ví dụ như mình muốn điều khiển một cái tủ lạnh tới một cái nhiệt độ lạnh đó, nó sẽ ngắt cái tải, không cho tủ chạy nữa. Thì mình sẽ phải cần đọc cái giá trị của cái con cảm biến nhiệt đưa vô.
Ví dụ như ở nhiệt độ 20 độ C thì con cảm biến nhiệt đó khi mà đưa vô nó sẽ đưa vô cái điện áp là ví dụ như 3V đi, ví dụ đúng 3V thì mình sẽ cấp một cái chân điều khiển ra ở phần cái chân digital này, mình sẽ ngắt không cho cái tải hoạt động nữa. Rồi khi mình tín hiệu nó khác 3,3V gì đó thì mình lại cho cái tải nó hoạt động lại, ví dụ vậy. Nên mình luôn cần có một cái phần đi vô để mình có thể điều khiển được. Đó. Thì lập trình Arduino thì đơn giản là mình sẽ lập trình để điều khiển những cái chân này, chân input và chân output. Thì một cái mạch Arduino thì nó cũng có giống như một cái máy tính của mình vậy đó, nó cũng có CPU, có RAM và có ổ cứng. Một điều lưu ý quan trọng là cái phần dòng cấp ra những cái cổng này nó chỉ trong khoảng 20 cho tới 40 mA thôi. Với cái dòng đó thì mình chỉ đủ cấp cho một cái tải là đèn led, chứ không thể nào cấp cho những cái tải công suất như là relay, máy bơm hoặc là động cơ gì đó. Thì để điều khiển những cái tải công suất thì mình phải cần thêm một cái phần trung gian, còn gọi là cái mạch khuếch đại ha. Nghĩa là từ cái cổng này đi ra nó sẽ qua một cái con mạch khuếch đại, rồi từ đó mới qua cái phần công suất. Thì cái mạch khuếch đại đó thì nó đối với mấy bạn đã có kiến thức điện tử rồi thì nó có thể là một cái driver, một cái con transistor hoặc là một con MOSFET. Thì từ đó nó mới đủ cái dòng, nó mới cấp cho relay hoặc cấp cho một cái tải công suất lớn hơn. Chứ còn bình thường thì cái cổng này nó chỉ đủ cấp hoặc kích cho những cái tải nhỏ thôi, giới hạn đâu đó trong khoảng 20 tới 40 mA. Mấy bạn phải nhớ điều đó ha. Rồi với cái phần mà học cơ bản này thì được một cái hay như là như này nè, là mình sẽ không tốn tiền mua linh kiện, mình cũng không có tốn tiền mua cái mạch này, không tốn tiền mua điện trở, không tốn bất kỳ đồng tiền nào để mua cái linh kiện vật tư để mình về mình thực hành. Có những cái bài tập cơ bản thì mình sẽ thực hành qua mô phỏng, mình sẽ viết code và chạy giả lập mô phỏng ở trên một cái trang web miễn phí. Đó. Thì cái chuỗi video của mình sẽ tập trung vô là mình sẽ đồng hành cùng các bạn, mình sẽ đi qua một số cái bài tập cơ bản để mình hiểu được từng dòng lệnh nó điều khiển cái gì, ý nghĩa của từng dòng lệnh ra sao. Thì khi mấy bạn hiểu được dòng lệnh rồi thì mấy bạn có thể tiếp tục học nâng cao được, mấy bạn có thể tự tìm hiểu được. Thì đối với mình là Vương Diện là người cũng tự học Arduino, thì mình biết mấy bạn khi mới học và tự học, mấy bạn sẽ có thắc mắc gì, mấy bạn sẽ có khúc mắc gì, thì mình sẽ cố gắng sẽ truyền đạt và giải thích cho các bạn ha. Rồi cái video đầu tiên về giới thiệu Arduino mình dừng đây, mình sẽ tiếp tục một cái video khác ở phần sau ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video này. Bye bye.